Cuộc sống vốn tươi đẹp lắm mọi người ạ. Không ai đi qua cuộc đời này mà không để lại dấu chân. Không ai sống mà không gặp phải gió ngược. Người bản lĩnh không phải là người tránh được những giông bão, mà là người biết biến giông bão thành cơ hội để bay cao. Trong cuộc đời, gặp nghịch cảnh là điều tất yếu, nhưng đối diện với nghịch cảnh mới là điều làm nên sự khác biệt của mỗi con người.